chú cái theo cái siêu tốc để siêu tốc này nó đang không lên điện. Nó bị hỏng rồi chú. Lên điện xong là đấy xem kiểm tra lại nha. Một cái này hai cái này. Xong là tí nữa thì vào lắp cái bộ dàn vi tính cho chú một cái nữa. Vâng. Chú chờ cháu một tí nhé. Cháu sửa. Đặt cái này bây giờ nối cái này lại. Con đi chơi được không? Con có không?
Sửa được cái nước sôi rồi đấy ạ.